Hello anh em, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube PD Invest. Như yêu cầu của một số bạn thì có yêu cầu mình là làm thêm những cái video về mapping cấu trúc thị trường đi, tại vì nhiều anh em còn đang bỡ ngỡ, nhiều anh em còn đang bị lăn tăn lấn cấn ở trong cái vấn đề về mapping cấu trúc thị trường. Thì hôm nay mình sẽ có một cái video mình sẽ backtest để cho anh em có một cái nhìn mới hơn này, hoặc là một cái nhìn chi tiết hơn về cách mình mapping cấu trúc thị trường nhé. Hy vọng là anh em xem xong cái video này thì anh em có thể rút ra được một phần kinh nghiệm này, hoặc là có thể tự tin mapping cấu trúc thị trường. Tại vì cái phần mapping cấu trúc thị trường này mình thấy khá là quan trọng đấy. Nó là cái kim chỉ nam và những cái mà mình đánh giá là cái bước quan trọng nhất trước khi anh em chơi. Tại vì anh em mapping cấu trúc thị trường mà sai thì đương nhiên là anh em sẽ có những góc nhìn sai về thị trường. Thị trường có thể là đang ở trong xu hướng tăng, nhưng mà anh em mapping sai trong một đại thành là xu hướng giảm thì đương nhiên anh em sẽ có một cái view khác đi rồi, đúng không? Anh em có thể là mắc những sai lầm trong khi chơi. Ok nhá. Thì hôm nay mình sẽ quay lại khoảng thời gian là vàng vào cái hôm ở đây mình lấy ngẫu nhiên thôi, vào ngày 20 tháng 12 ở khung chạc là 1 phút nhá. Thì trước khi vào mapping thì đây mình cũng đã lấy cái khoảng thời gian là 7 giờ rồi, cũng là cái phiên mà mình chuẩn bị và bắt đầu vào chơi. Thì trước khi vào chơi thì mình cũng sẽ mapping. Việc đầu tiên là phải mapping chuẩn nhá. Ok. Thì khi mà anh em vào thị trường này, anh em nhìn thấy cái gì? Nhìn thấy đầu tiên, ví dụ nến đang chạy đến đây đúng không? Thì đầu tiên là mình phải xét mapping làm sao cho là mình biết được là thị trường nó đang trong xu hướng nào. Đấy, hay là trong thị trường đang trạng thái hai xu hướng, không xu hướng, hoặc là một xu hướng tăng hoặc xu hướng giảm. Anh em đều phải mapping ra nhá. Thì đây trước tiên mình nhìn này. Ở đây ý, mình nhìn qua này, bắt đầu từ cái nến này mình nhìn ngược lên một chút. Thì mình ở đây mình chỉ có thấy là ở thị trường lúc này này, đoạn này thì chỉ là một con sóng giảm xuống này, đoạn này là một con sóng tăng lên này, đúng không? Đoạn này chắc chắn anh em đều nhìn thấy rồi, đây nhá. Đây chỉ là một con sóng tăng lên đúng không? Đây thì từ cái đỉnh này xuống thì nó chỉ là một con sóng giảm thôi. Đó. Thì đoạn này thì trước mắt là gần nhất thì mình chưa thấy nó có cái xu hướng gì cả. Rồi nhá. Khi đi lên cái đoạn bên trên này, anh em hãy nhìn về cái quá khứ trước đó này, thì mình cứ mapping theo cái cấu trúc thị trường như như mình đã nói ở trong những cái video về lý thuyết ý. Anh em đều hiểu đúng không? Cách xác định IDM, cách xác định được bot và chốc anh em đều phải biết được nhá. Nhìn lên phía trên này chút thì mình đã thấy này. Anh em hãy xác định nhá, ở đây có một cái đáy này. Đúng chưa? Và cái đáy này nó sẽ là cái đáy boss. Vì sao này? Vì ở đây là một con sóng đi lên này, đi lên nó không có một pha chốc nào ở phía trước, mà ở đây nó hoàn toàn là có những cái IDM ở đây. Đây là IDM này. Trên đây cũng là IDM này. Đó. Và giá nó lên đây nó quét tất cả những cái IDM trên này. Nó không có một cái pha chốc nào cả, đúng chưa? Thì khi phá cái đáy này, quay lại phá cái đáy này thì đây sẽ là một cái pha bot. Thì anh em có thể nhìn thấy đầu tiên ấy, đó là đây là một cái xu hướng giảm với cái đường chốc ở đây, anh em vẽ luôn đường chốc này ra. Ok chưa? Đây là cái đường chốc đầu tiên nhá. Còn khi mà nó bot rồi này, nó bot được cái đáy này này thì toàn bộ những cái ở trong đây nó sẽ là IDM. Đây là cái IDM đầu tiên này. Đúng không? Đây sẽ là cái IDM đầu tiên. Trên đây có những cái IDM tiếp theo này, đó là cái đỉnh này. Khi mà nó đã bot thì toàn bộ những cái đỉnh đỉnh to, đỉnh nhỏ ở trong đây, internal hay là swing nó đều là thanh khoản hết. Đây cũng là thanh khoản này. Đúng chưa? Đây là IDM. Mặc dù nhá, mặc dù ở đây chúng ta có một cái cấu trúc bên trong này. Anh em cũng có thể mapping ra, đây cũng là một cái pha boss. Cái boss này ý, nó là cái boss internal thôi, tức là một cái xu hướng nhỏ ở trong cái xu hướng lớn ở trước đó này. Đó, nhưng mà đây cũng sẽ là đường chốc nhá. Đây cũng là chốc, và đây là chốc của internal, anh em phải phân biệt được cấp swing và cấp internal, tức là cấp to cấp nhỏ của xu hướng ấy. Thì ở đây thì mình đã có một cái, đây là internal này, thì thành ra anh em hiểu ấy, cái chốc của internal nó vẫn có thể là thanh khoản của swing, anh em hiểu không? Đấy, mình cũng vẽ là chốc nhá, mình cũng vẽ là chốc. Thì khi mà giả dụ giá nó có lên đây này,
nó có phá qua cái đường chốc này mà chưa phá qua cái đường chốc swing này thì chưa chắc xu hướng nó đã xu hướng giảm đã hết đâu nhá. Có thể là nó phá qua cái đỉnh này thôi nhưng mà nó vẫn tiếp tục đi xuống, nó tôn trọng cái chốc của swing này, được chưa? Đó, thì hiện tại trước mắt chúng ta đang nhìn thấy này. Anh em đấy, anh em chỉ cần mapping như này thôi. Như này là chúng ta đã phân biệt được là thị trường đang trong một cái xu hướng giảm rồi. Xu hướng tăng nó chưa có, đúng chưa? Ở đoạn này đều là xu hướng, đều là sóng thôi, nó chưa có xu hướng đi lên. Thế trước mắt thì anh em map thế này, nhìn này anh em đã thấy một xu hướng rồi đúng không? Đấy, anh em không cần phải kéo về xa. Tại vì sao? Cái câu chuyện ấy, cái câu chuyện của mình không cần phải quan tâm là trước nó chạy như nào, mình chỉ quan tâm đến hiện tại này. Giá đã tái cấu trúc ở cái đoạn này rồi. Đây là cái bot và cái chốc gần nhất là cái thứ mà mình quan tâm. Nhưng mình không quan tâm là thị trường nó đã di chuyển như nào ở trước đó. Nó không, mình không phải mapping là xu hướng tăng đến đến đoạn này, mình vẫn có thể mapping được, anh em thích thì anh em mapping thôi nhưng mà đoạn này mình không quan tâm. Vì sao này? Vì đoạn này nó đâu có cái gì nữa đâu, đúng không? Hay có chăng ấy thì ở đây này anh em nhìn nhá. Có chăng thì ở đây chúng ta follow theo cái này cũng được, đúng không? Ở trước đó này, ở đây chúng ta có một cái xu hướng tăng, nhìn qua nhá, anh em nhìn qua này. Nhìn từ cái đỉnh này xuống này, đúng chưa? Nhưng từ cái đỉnh này xuống thì ở đây không có một pha bot chốc nào cả. Giá đều là cấp sóng nên không có một pha quét EM nào tăng lên bot cả. Ở đây chỉ có một pha quay xuống quét EM nhưng mà nó lại sweep cái đỉnh này, chưa bot nhá. Nó chưa bot này. Đấy. Nó chỉ là một cái pha quét thanh khoản thôi. Thế đây là một cái mô hình triệu đô mình hay nói đấy, không bot được. Thì sau khi nó quét xong nó sập xuống này, anh em nhìn thấy không? Đó, thì khi mà nó phá cái đỉnh này lên này, nhìn khi nó phá cái đỉnh này lên đúng không? Thì từ cái đỉnh này đi lên này là giá nó quay về, nó không có một cái pha tái cấu trúc nào, tức là quét IDM rồi bot ấy. Thì đây chưa có xu hướng tăng ở đây nhá. Nhưng mà xem, anh em xem ở đoạn dưới đây này, thì khi mà nó phá cái đỉnh này thì chúng ta đã thấy này, ở cái đoạn này này, nhìn từ cái đáy này lên, đúng không? Thì ở đây có những cái IM, đây là những cái IM này. Đó. Ở đây thì chúng ta, ở đây không phải IM, đây là một pha chốc này. Vì sao này? Vì khi mà giá đi lên chúng nó ta có một cái pha quét IM ở đây rồi. Quét IM ở đây và đây sẽ có một pha boss. Đấy. Tức là ở đây mình đang muốn nói này, anh em hãy xem là khi mà một cái pha quét gì đấy xong phá đỉnh ý, đúng không? Cái công thức cái này thực ra nó linh động thôi. Khi mà giá nó phá đỉnh thì anh em xem là cái pha phá đỉnh đấy có một cái pha quét IDM không? Không có quét IDM ấy thì chúng ta sẽ coi nó là IDM, đúng không? Còn có quét IDM thì chúng ta sẽ coi nó là một pha chốc. Ok chưa? Đây như đây nhá. Khi mà giá nó quay xuống nó quét cái đáy này đúng không? Thì mình phải xem trước đó này. Ở đây cái IDM này nó có phải là cái IDM này nó có phải là cái quét IDM trước đó hay không? Nếu mà nó là phải cái quét IDM trước đó thì chúng ta sẽ coi đây là một pha chốc, được chưa? Vì trước đó nó sẽ là một pha bot đúng không? Xuống tăng, đoạn này nó chốc rồi và khi mà giá nó tăng lên này, anh em nhìn nhá, tăng lên. Nó chốc rồi này thì đoạn này xuống tăng, đoạn này nó kết thúc này. Thì lúc đấy chúng ta lại quan tâm là map từ cái đáy này xuống, map từ cái đáy này lên đúng không? Khi map từ cái đáy này lên thì chúng ta lại có này, giá liên tục này. Anh em nhìn nhá. Tạo lên đây tạo đỉnh này, đi xuống này, đi xuống đến đây đi, xong đi lên này. Nhìn cái đoạn này không? Anh em nhìn thấy không? Giá nó đi lên tạo một cái đỉnh đáy như này đúng không? Giá quay xuống nó quét như này thì anh em nhìn nha, nó quét cái đáy này. Mà nó không hình thành một cái xu hướng tăng mà nó chỉ là một cái pha switch cái đáy này thôi, test lại. Và nó đi lên thì mình lại quan tâm đến từ cái đáy này đi lên thôi. Đó, từ cái đáy này đi lên. Từ cái đáy này đi lên thì chúng ta lại có một cái pha bot ở đây. Thì lúc này thị trường đang có một cái pha bot. Xu hướng tăng. Đấy, giá quay xuống này, IDM này. Đi lên này. Thực tế nhá, ở đây là giá nó đang tôn trọng cái chốc này này. Ok chưa? Giá đang tôn trọng cái chốc này.
Vì từ cái đáy này đi lên này anh em nhìn thấy nhá, chúng ta toàn là chỉ có một cái sóng tăng thôi. Đây là tận cái đáy này, xong đi lên này, xong đi xuống này, quét này, xong rồi giá bắt đầu đi xuống nhá. Thì ở đây chúng ta chỉ thấy là toàn bộ những cái này nó đều đóng vai trò là thanh khoản thôi. Thị trường nó chưa có tái cấu trúc lại, chưa có tái một cái xu hướng bot chốc nào ở đây cả. Thì hiện tại cái chốc gần nhất của xu hướng tăng này nó là cái đáy này. Ok chưa? Đây là cách mà mình sẽ đánh giá xem đâu là chốc và đâu là bot và đâu là cái xu hướng của thị trường. Thì thị trường lúc này ý, sau khi mình map về cái thị trường trước đó ý, thì chúng ta lại có hai xu hướng nhé. Đây là một cái xu hướng tăng này. Tại vì trong cái giai đoạn mà thời gian chạy buổi sáng, ban đêm ấy, thị trường nó chạy trong một cái phiên dập dìu, tức là trong cái phiên mà không có thanh khoản ấy. Anh em nhìn ở những cái khung M5 hoặc M15 thì nó chỉ là một đoạn giá đi ngang thôi. Nó thiếu thanh khoản mà. Thì thường những cái lúc này nó sẽ có hai xu hướng nhé. Thì ở đây chúng ta hiện tại này, sau khi map lại một hồi ấy, thì mình đã có cái gì? Có một cái góc nhìn này. Thị trường đang có một cái xu hướng, mình cứ coi cái internal này nó là cái IDM nhá, chứ còn vẽ nhiều chốc quá anh em lại bị rối. Đây thì sẽ xóa đi này. Thị trường đang chạy trong một cái lên này. Đó. Và để mà an toàn thì anh em có thể canh xem là thị trường nó phá qua cái chốc nào thì chúng ta sẽ follow theo cái chốc còn lại. Còn không thì anh em cứ phải ngồi theo dõi thêm thôi. Được chưa? Thì sau khi mình đã đầu ngày này mình mapping được cấu trúc như này ấy, thì là mình không bị mất dấu nữa, không bị mất dấu thị trường nữa. Tại vì trước đó anh em còn phải nghỉ ngơi này, hoặc là đây như mình cái thời gian 1 giờ 2 giờ sáng hoặc là thời gian ban đêm ấy mình đâu có, hoặc là từ tối hôm trước mình đã đâu có chơi nữa đâu đúng không? Mình đang bị mất dấu thị trường và sau khi mình mò lại một lúc này, anh em cứ ngồi tầm độ 5 phút thôi, không mất nhiều thời gian đâu. Anh em mapping lại mò lại cấu trúc thị trường thì đây thị trường đang có một cái view như này thì anh em sẽ có thể là có những cái kế hoạch hoặc là có những cái góc nhìn riêng cho anh em. Được chưa? Bây giờ là theo dõi và mapping cấu trúc thị trường nhá. Video này sẽ là hướng dẫn anh em mapping cấu trúc thị trường. Đó. Và ở cái khu vực này này anh em nhìn này, giá khi mà nó quét qua những cái đáy này đúng không? Như mình đã nói trước đó này, toàn bộ những cái khu vực này nó đều là IDM, nó chưa có một cái pha bot nào đây cả, xu hướng ở đây nó chưa có xu hướng tăng nào đây cả. Thì khi mà nó phá cái đỉnh này, anh em cứ khi nào mà giá phá một đỉnh hoặc phá một cái đáy nào đấy, thì anh em hãy quay lại cái đáy này, phân tích xem cái đáy này nó là IDM hay là nó là một cái pha bot chốc. Được chưa? Thì khi mà nó phá qua cái đỉnh này, anh em quay cái đáy này thì nó đã quét qua những cái đáy trước đó rồi. Ở bên trái nó đã có những cái IDM ở đây, IDM ở đây. Đúng không? Đây nhá. Ví dụ nhá, đi từ cái đỉnh này xuống này, nó có là một con sóng như này đúng không? Mắt thường anh em đều có thể phân biệt được. Thì mỗi khi mà giá nó phá đáy, ví dụ đầu tiên là giá nó phá qua cái đáy này, thì cái đỉnh cao nhất của nó này anh em nhìn không? Anh em nhìn sang trái nó không quét qua một cái IDM nào. Thì đây nó sẽ là IDM. Đấy. Nó không quét thanh khoản thì nó sẽ là thanh khoản. Đến khi mà nó phá qua cái đáy này tiếp này. Thì đây là một cái đỉnh cao nhất của cái pha phá đáy này. Thì anh em xem cái đáy này. Nó cũng không quét qua cái đỉnh nào đúng không? À cái đỉnh này nó không quét qua đỉnh nào. Thì nó cũng là IDM thôi. Sau một hồi mình kết luận là từ cái đỉnh này đi xuống không hình thành xu hướng giảm, được chưa? Còn đây khi mà nó phá qua cái đỉnh bên trên này, nó tạo một cái đáy này, đây là cái đáy thấp nhất của nó này, đúng không? Đây là cái đáy thấp nhất của nó. Thì cái đáy này nó đã quét qua hàng loạt cái IM ở đây rồi thì chứng tỏ phá đỉnh này sẽ là một cái pha bot hình thành xu hướng tăng, còn đáy này sẽ là một cái đáy chốc của cái xu hướng tăng đó. Ok chưa? Đây là cách mà mình mapping cấu trúc thị trường. Anh em cứ bắt đầu phá đỉnh tạo đáy đúng không? Thì xét cái đáy đấy. Phá đỉnh tạo đáy, xét đáy đấy. Đó, thì lúc này chúng ta có cái view gì? Thị trường đang có một cái xu hướng tăng lớn trước đó và một cái xu hướng tăng hình thành internal mới ở đây. Xu hướng giảm của nó sẽ là cái đỉnh này, nó vẫn đang tôn trọng cái đỉnh này này. Anh em đợi nhé. Ok này. Khi giá nó lên đây, được chưa? Giá nó phá qua cái đáy này.
phá qua cái đáy này này. Thì anh em xét đây là cái đỉnh cao nhất của cái đáy này đúng không? Đây là cái đỉnh cao nhất này. Thì cái đỉnh này cao nhất anh em nhìn mắt thường cũng có thể thấy này, ở đây nó quét qua hàng loạt những cái IDM ở đây rồi. Đó, thì ở đây sẽ là một cái pha chốc. Còn cái đáy này sẽ là một cái pha boss. Được chưa? Đó. Thì anh em có thể thấy nhá, thị trường nó di chuyển như sau này. Giá nó quay lại, nó lên trên, thậm chí nó còn tôn trọng cả cái chốc internal này. Xong nó đi xuống này. Đó, nó đi xuống nó phá luôn cái chốc của cái xu hướng tăng internal này. Và nó chốc luôn cái xu hướng tăng trước đó. Cái nến xác định xu hướng tăng này. Thì cái chốc ở trên cái đỉnh này sẽ mất đi nhá, sẽ dịch chuyển với cái đỉnh này. Đây sẽ là cái đỉnh chốc của cái xu hướng giảm. Và thị trường lúc này đang có một xu hướng thôi. Đó, và tiếp tục này. Thị trường lúc này nó lại quay lên, nó chốc luôn cái đỉnh này. Thì khi mà từ cái đáy này đi lên anh em để ý nhá, nó hoàn toàn không có sóng mà cũng không có xu hướng. Thì lúc này chúng ta kết luận một điều là thị trường đang trong trạng thái không xu hướng. Chạy rất là mạnh này. Đó, tiếp tục này, anh em nhìn nhá, giá lại phá cái đỉnh đi lên đúng không? Thì đây là cái đáy thấp nhất của nó. Thì anh em gióng sang thôi, gióng sang nó không hề quét qua, ở đây nó không hình thành một cái đáy nào cả. Thì đây là thanh khoản IDM, đúng chưa? Đấy, mà từ khi mà nó phá qua cái đỉnh này, nó phá qua cái đỉnh này này, từ khi nó phá qua cái đỉnh này này, đó, ở đây chúng ta bắt đầu chúng ta hãy xét đến những cái đáy bên trong này, đáy bên trong này. Đấy. Thì những cái đáy này thực ra nó cũng là cái đáy thôi, nhưng mà nó là cái cấp bé hơn của cái đáy trước đó chúng ta đã xác định. Thì toàn bộ những cái đáy này nó cũng được coi là thanh khoản nhá, cũng được coi là IDM. IDM của cái gì? Của con sóng tăng này. Đó. Tiếp tục giá đi lên này thì đây là IDM. Đây là cấp IDM internal. Anh em nào mà chưa hiểu về IDM thì hãy xem lại các cái trường hợp xác định IDM ở trên kênh của mình nhé. Đây là IDM thôi. Video này thì sẽ là xác định cấu trúc thôi. Vừa nãy mình đã nói khá chi tiết về xác định IDM rồi. Đó, đây giá quay về quét IDM đúng không? Hơn nữa chúng ta ở đây có một cái bộ tín hiệu giá tăng này. Anh em nhìn thấy không? Video này sẽ là không phải là cái video trade hay là cái video cố định chúc thị trường nhé, nên là hay nào một cái video tín hiệu nhé. Ngày qua thôi. Giá quét IDM này. Đó, ở đây có một bộ tín hiệu tăng này. Thì khi mà giá phá qua đỉnh này đúng không? Chúng ta có một cái xác định một cái đáy thấp nhất của nó là cái đáy này. Cái đáy này là cái đáy tạo đáy thấp nhất của cái phá đỉnh này. Thì nhìn qua nó đã quay qua IDM rồi đúng không? Thì cái pha phá đỉnh này đồng thời chúng ta sẽ xác định nó là một pha bot và cái đáy này sẽ là cái đáy chốc. Đó. Đây là bộ tín hiệu này, anh em có thể chơi một lệnh như này chẳng hạn. Đấy. Đánh lên. Lên đỉnh cũ rồi chẳng hạn. Đó. Thôi nhá, video này không nói về setup vào lệnh nhá. Tiếp tục đến cấu trúc này. Đó, giá quay về chốc này. Thì thị trường lúc này nó lại trong trạng thái không xu hướng. Thì đây có một cái đỉnh ở đây. Thì đối với những cái cây nến khó nhìn này thì mình sẽ dự phụ thuộc vào cái chỉ báo này mình đang dùng là chỉ báo SPA. Đấy, SPA thì nó vẽ luôn cho mình cái đỉnh đáy này, anh em nhìn các cái mũi tên này không? Các cái mũi tên nhỏ nhỏ này thì đây sẽ là đỉnh, mũi tên hướng lên thì sẽ là đáy nhá. Thì cái chỉ báo SPA này thì anh em nào chưa có thì có thể lên kênh của mình có hướng dẫn để cách lấy chỉ báo SPA này đấy. Ok nhá. Thì đây nó sẽ là một cái pha IDM đơn giản thôi, nhìn là biết là đỉnh này nó không quét qua đỉnh nào khác rồi, thì đây sẽ là IDM nhá. Này. Đây là cái IDM tiếp theo. Cái nhiệm vụ của anh em phải nhìn thật quen mắt IDM. Đấy. Ok này. Cái đoạn này anh em nhìn nhá, giá nó quét IDM rồi nhưng mà xuống dưới đây nè. Anh em nhìn nhá. Khi mà giá nó xuống dưới đây có cái điều gì? Đầu tiên nhá, giá phá qua cái đáy này, anh em để ý này, giá phá qua cái đáy này. Thì toàn bộ những cái đỉnh này thì nó sẽ đóng vai trò là IDM này. Đúng chưa?
những cái đỉnh này là những cái đỉnh internal ở bên trong cái đỉnh này, thì đây nó sẽ là IDM hết. Thì khi mà giá nó quay lên, nó quét qua IDM này và nó quay xuống này, anh em nhìn nhá, thị trường trong trạng thái không xu hướng, nó quay xuống và nó không thể nào bot được. Anh em nhìn đoạn này nhá, khi mà giá nó quay xuống, nó phá qua cái đáy này thì đây là cái đỉnh cao nhất của nó, đúng không? Cái đỉnh cao nhất này của nó đã quét qua IDM rồi, nhưng mà cái đáy này nhá, nó chưa được phá bằng thân nến. Anh em phải lưu ý, nó phá bằng thân nến thì ở đây nó mới là đỉnh chốc, còn đây nó sẽ là bot. Nhưng mà khi mà giá nó quay xuống, nó không phá bằng thân nến, nó chỉ quét dâu ấy thôi. Thậm chí đây nó là một cái trạng thái thị trường này không xu hướng này. Vì sao? Vì đã chốc rồi, không xu hướng này, xu hướng giảm cũng chưa hình thành. Giá quay xuống, nó quét này không bot được, và đây là cái mô hình triệu đô mình hay nói. Anh em hoàn toàn có thể có một cái lệnh buy ở đây. Đấy. Đây là một bộ tín hiệu, đúng chưa? Nhưng video này không nói về thích nhiều nhá. Đây, thị trường trong đoạn này nó sideways khá là lâu này. Đó, giá lúc này nhá, nó vẫn chưa phá được qua đây. Lúc nào nó phá qua cái đáy này sẽ là một pha boss. Ngoài ra này, hãy mapping thêm này. Đoạn này đúng không? Giá đi xuống, đi xuống, đi lên này. Nó vẫn chưa hề hình thành một cái gì cả. Đoạn này toàn bộ nó chỉ là con sóng này. Nhìn nhá, anh em nhìn qua những cái đoạn internal bên trong này này. Hãy nhìn qua những cái đoạn internal này. Thì ở đây anh em có thể thấy này. Ở đây khi mà giá đi từ cái đỉnh này xuống thì nói chung là những cái đoạn sideways trong internal này quá nhỏ thì mình nghĩ anh em nên bỏ qua nhé. Bao giờ mà nó phá qua hai cái đỉnh này thì hãy quan tâm thêm. Bây giờ mapping cũng được thôi nhưng mà nó khá là rườm rà. Anh em có thể thấy này. Ở đây nếu mà xác định internal thì ở đây chúng ta cũng có một cái pha nhìn qua có thể thấy này. Đây là IDM. Thì đây sẽ là bot. Đúng không? Đấy, nhìn qua là như thế. Thì đây là cái cấp internal thôi. Thì internal này đang hình thành xu hướng tăng này. Thị trường nó không xu hướng, đang có xu hướng tăng gần nhất ở đây. Mà cái xu hướng tăng này tại sao mình không quan tâm lắm? Tại vì sao? Anh em nhìn để ý nhá. Toàn bộ những cái cây nến ở đây này, anh em nhìn thấy không? Thực ra ok, bắt đầu để ý được rồi đấy. Vì sao này? Giá nó chạy này. Mình vẽ lại giá nó chạy nhá. Chạy lên đây này. Và khi mà nó chạy xuống dưới cái đáy thấp nhất này, đúng chưa? Thì những cái nào mà nó phá qua cái bắt đầu nó phá qua cái đỉnh này này, nó phá qua cái đỉnh này thì những cái này nó bắt đầu hình thành IDM rồi. Còn giả dụ mà giá nó cứ chạy chạy ngang ở trong những cái cây nến bên trong này chạy trong cái khoảng trống như này mà nó có hình thành xuống tăng ấy, mình không giải quyết vấn đề gì. Nên cấp internal quá nhỏ rồi. Nhưng mà khi mà nó phá qua cái đỉnh này, anh em nhìn vẽ cái đường sóng này, đi lên, đi xuống, đi lên thì khi mà nó phá qua cái đỉnh này nhá, nó phá qua cái đỉnh này thì chúng ta có những cái xác định những cái IM mới ở đây, IM ở đây này. Đấy, thậm chí là có những IM ở đây. Giá đều quét qua IM này rồi, và khi mà nó phá cái đỉnh này thì chúng ta xác định được đây sẽ là một cái pha bot nhá. Pha bot này vào cái chốc này. Đây là cái đỉnh phá này. Đây là cái đỉnh đây là cái đáy thấp nhất trong khi mà nó phá qua cái đỉnh này này. Đây sẽ là chốc này. Đó. Thì lúc này thị trường nó đang trong trạng thái xuống tăng nhá. Bây giờ follow mình chỉ cần follow theo này thôi. Trước đó không xu hướng không quan tâm, bây giờ mình follow theo cái này. Xuống tăng này, anh em để ý này. Và đây nó là một cái bộ tín hiệu triệu đô, nó cũng tôn trọng cái đáy này cực kỳ này, anh em có thể thấy. Đó, và khi lên đây có pha bot đây rồi thì chúng ta lại xác định được những IM mới ở đây. Ở dưới đây nữa. Đấy, cái xu hướng tăng này đang có 2 IM gần nhất rồi đây. Tiếp tục phá đỉnh này. Phá đỉnh nhưng mà ở đây nó lại không có cái đáy này, nó lại không có quét qua cái đáy nào trước đó thì đây sẽ là một cái pha thanh khoản IDM. Đó, giá phá đỉnh tiếp. Đây chắc chắn là một pha bot rồi, nhìn là biết cái đáy này nó quét đúng không? Chốc di chuyển lên đây. Khi mà nó bot
được cái trên đây ấy, thì ở trên đây nó sẽ có những cái IDM mới là IDM này, chốc này, rút dâu với chốc này, anh em nhìn giá rút dâu chốc nhé. Chưa phá này. Bây giờ giá đã chốc rồi này. Để cái chốc về cái đáy này đi. Khi nó quét dâu thì chưa chốc nhá. Quét dâu chưa chốc chưa bót. Thì đến cái lúc dưới này thì nó mới chốc được này. Mình vẽ này như anh em hiểu đúng không? Nhưng mà thực chỗ này thì mình phải vẽ chuẩn hơn thì đây sẽ là một pha boss. Chốc đây anh em hiểu rồi đúng không? Đến cái nến này nó xác định chốc này, cái nến 12 giờ này. Còn tại sao nó boss thì ở đây anh em nhìn nhá. Giá nó quay xuống này, nó quét qua những cái IDM ở đây. Đấy, đây là cái IM gần nhất của nó này. Và khi mà nó quét qua IM này và nó phá xuống cái đáy này thì đây là cái đỉnh cao nhất của nó thì sẽ là đỉnh chốc. Được chưa? Lên chỗ này này phá đáy này thì nó sẽ là một pha bot. Cái đỉnh này sẽ là đỉnh chốc. Xuống giảm đã chốc nhá. Đó. Lên trên đây thì lại có một loạt những cái thanh khoản gần nhất đó là cái đáy này. IDM. Đoạn này chưa phá đỉnh này. Rồi đoạn này mới là phá boss. Đấy. IDM là cái thanh khoản đây là đáy chốc. Bắt đầu hình thành xu tăng. Đấy. Thực tế nhá, khi mà giá nó phá cái đỉnh này bằng một cái nến, khi mà nó phá qua cái đỉnh này bằng một cái nến như này đúng không? Cái đoạn này là anh em cũng phải lưu ý, đây là những cái trường hợp đặc biệt này. Khi nó phá qua cái đỉnh này bằng cái cây nến rút dâu này thì toàn bộ những cái đáy bên trong này nó sẽ tính là IDM reset lại cấu trúc này. Giá quay lên nó quay xuống, nó lại quét qua IDM này thì đây mới là cái pha phá đỉnh gần nhất, đúng chưa? Thì đây sẽ là một pha bot này. Và cái đáy chốc của nó sẽ là cái đáy này, ok chưa? Đây là cái quét IDM gần nhất và phá đỉnh tăng lên thì đây sẽ là đáy chốc, không phải cái đáy đâu nhá. Cái đáy này này nếu mà nó phá qua cái đỉnh này bằng một cái thân nến đột ở đây này thì nó sẽ là pha bot và đây sẽ là pha chốc đầu tiên nhá. Còn đây nó chưa, đoạn này thì hoàn toàn chưa thể tính là bot được, mà nó chỉ phá đỉnh này lên, sau đó là nó quay xuống, phá đỉnh lên nó xác nhận những cái IDM bên trong này sẽ là IDM mới này, và quay xuống quét IDM thì lên bot thì đây sẽ là một phát chốc này. Đó, giá quay xuống này, quay xuống thì nó hoàn toàn nó làm sao? Anh em nhìn nhá. Đây là cái đáy thấp nhất đúng không? Nó không quét qua cái IDM nào thì nó là IDM đi lên phạt. Đó, thì nhìn đây tiếp tục này, đây là những cái IM gần nhất. Thực ra để mà xác định được cấu trúc thị trường mình chỉ cần xác định một cái IM thôi, đó là cái IM gần nhất cần quét qua. Anh em không cần phải vẽ quá nhiều IM đâu. Đây mình vẽ cho anh em hiểu thôi. Đó, đây nhá, giá quét qua IM và tiếp tục phá đỉnh đi lên. Phá đỉnh đi lên thì chúng ta sẽ có một cái pha bắt mới này. Đây sẽ là cái đáy chốc này. Từ di chuyển đến đây này. Ở đây thì chúng ta có điều gì này? Khi mà giá nó phá qua đỉnh này, đúng không? Nó phá qua cái đỉnh này mà nó chưa hề có một cái quét IDM nào bằng mắt thường có thể thấy này, đây là cái đáy thấp nhất này. Chưa? Trước đó không có cái đáy nào thì đây sẽ là ITM. Chốc nó vẫn ở đây thôi, anh em follow theo.
Đây nhá, đoạn này anh em phải lưu ý này, đi từ trên cái đỉnh này xuống này, đúng không? Chúng ta đã phát hiện được ra những cái IDM của cái sóng giảm, đây là IDM này, và giá nó đi xuống, nó đi lên này, nó quay xuống nó phá cái đáy này, nó quét qua IDM đấy trước đó rồi, đây là cái đỉnh này. Cái đỉnh này nó đã bị quét quét qua cái đỉnh IDM trước đó thì đây bắt đầu hình thành một cái xu hướng giảm này. Quên nhầm. Đây sẽ là một cái chốc của xu hướng giảm và đây sẽ là một cái boss. Xu hướng tăng trước đó ở đoạn này nó hoàn toàn là có những cái IDM ở đây, IDM ở đây. Đó. Đây là IDM gần nhất của cái xu hướng giảm nào. Đây sẽ là cái IDM gần nhất này. Thấy chưa? Lúc này thị trường lại có gì? Có hai xu hướng. Mình xem coi nhé. Không, thực ra ở đây này. Thực ra ở đây chúng ta có một cái đỉnh này cao hơn đỉnh này thì đây không phải quét IM nhá. Đây nó vẫn chưa phải là một pha mình nhầm nhé, sorry anh em. Tại vì cái đỉnh này cao hơn đỉnh này thì nó hoàn toàn không phải là cái cấu trúc quét thanh khoản bot. Thì đây xu hướng này, đây chưa phải là xu hướng giảm nhé. Sorry anh em nhé. Đoạn này mình tưởng là cái đoạn đỉnh này nó chưa vượt qua cái đỉnh này. Vượt qua rồi thì không phải. Đây này, anh em thấy đấy, đây là một bộ tín hiệu buy lên. Đây là một bộ tín hiệu tăng nhá. Ở đây chúng ta sẽ có tiếp tục kéo dài này ra này. Ở đây chúng ta sẽ có IDM, đây là IDM của anh em này. Và đây khi mà nó phá qua cái đỉnh này này, đây sẽ là pha bot nhé. Mãi đến cái đỉnh này nó mới bot này. Thì đây là một cái chúc internal cấp internal của cái xu hướng tăng đấy. Khi mà nó phá qua cái đỉnh này thì sẽ là một cái pha bot anh em nhé, nhưng mà nó chưa phá được. Con này sẽ sideways khá là lâu. Cái internal này nó bị chốc này. Anh em để ý giúp mình, internal này bị chốc này. Thì những cái đoạn bên trong này nó hoàn toàn nó có những cái có thể sẽ có, anh em phải mapping đoạn này nó nhỏ này, anh em phải mapping xem nó có xu hướng giảm hình thành trong đây không nhá. Mình nhìn qua thì nó cũng có những cái xu hướng giảm cấp khá là nhỏ ở đây. Ở đây này. Nó đi từ đỉnh xuống đây một xu hướng giảm bot ở đây này. Cái cấp này quá nhỏ. Không, đến đoạn này nha anh em nhìn nhá. Cái cây nến khi mà nó quét qua cái nến AOC3 này, nó phá vào đây thì đây sẽ là một pha bot này. Đấy. Đây là cái cấp sóng mà cái cấp internal, đây cũng là cấp internal thôi nhưng mà cái cấp internal này mình cần phải chú ý. Đó. Phá luôn qua này. Này thị trường nó cứ sideways thôi. Ok nhá, nhìn cái đoạn này này. Khi mà giá quay lên này, không phá được qua cái đỉnh này, đúng không? Nếu mà phá qua đỉnh này thì chúng ta nhìn qua đã quen rồi đúng không? Thì ở đây nó sẽ có những cái pha quét ITM này. Thì ở đây nó sẽ là thành pha bot không nhưng mà không phá được. Hơn hết là từ cái đỉnh này đi xuống này, anh em để ý từ cái đỉnh đi xuống thì chúng ta bắt đầu lại có những cái, đây là IDM này. Anh em nhìn quen này, anh em không cần phải mapping nó quá là ngoằng hay là quá cứng nhắc đâu. Nhìn qua là có thể thấy được luôn là đây là một pha boss này. Đó, anh em phải luyện được cái kỹ năng này nhá. Thì đây sẽ là một cái pha chốc tiếp theo này. Lúc này xu hướng lại có hai xu hướng này. Giá đi lên này thì ở đây là có một cái pha chốc mới nó sẽ được dịch về đây. Đây sẽ là cái pha boss mới.
Luồng trước đó nó đã bị chốc rồi nhá. Xuống tăng này, theo dõi thêm này. Đây, ở đây sẽ có một cái pha bot mới này. Cái này chốc này. Chốc đi từ cái đáy lên nó là con sóng tăng thôi. Thị trường đang không xu hướng này. Đến đoạn này giá quét IDM ở đây rồi. Và tiếp theo có một cái pha boss ở đây nữa. Ok chưa? Mapping tiếp. Đây là cái IM gần nhất này, nó đã bị quét qua này, có xuống tăng. Chốc của cái xuống tăng này tạm thời là cái đáy này nhá. Giá quay về không hình thành xuống giảm này, hơn hết lại có cái tín hiệu buy đây này. Đấy, anh em là đánh nói chung từ nãy giờ mình nhìn thấy các tín hiệu đều là cái tín hiệu ăn hết đấy. Đây là một tín hiệu buy này, trên đoạn này cũng có mấy tín hiệu nói chung trước đó cũng có, video tập trung vào mapping thôi. Tiếp theo đây nó sẽ là một cái pha boss. Cái chốc nó là cái đáy này nha anh em nhé. Đoạn này chúng ta có một cái pha không bot được này. Đấy, thì ở đây có những cái pha IM ở đây anh em nhìn đều có thể thấy nhé. Trên đây là IM gần nhất. Giá quay xuống không hình thành xu hướng giảm. Đây đến cái đoạn này này. Giá đã hình thành xu hướng giảm đây rồi. Thị trường lúc này lại có hai xu hướng. Và cái xu hướng này nó có khả năng gây sốc cho cái xu hướng trước đó. Đây nhá. Khi giá nó từ cái đáy này đi lên này anh em để ý này, nó hình thành một con sóng và con sóng này nó đã có IDM và lên khu vực này thì nó không thể nào bot được mà nó chỉ có quét thôi. Thì đây là một cái mô hình triệu đô. Tại vì sao nó gặp luôn cái xuống giảm trước đó. Đây là một trong những cái tín hiệu giá tôn trọng cái chốc này khá là mạnh. Đấy thì giá lại quay xuống này. Nó gặp cái chốc này thì nó lại không phá được, nó chỉ quét dâu thôi. Thế đoạn này nó đã phải bị chốc này. Thì khi mà nó chốc cái đoạn này thì ở đây chúng ta sẽ có một cái bot tiếp này. Và cái bot này nó sẽ có chốc ở đâu? Chốc nó sẽ là cái đỉnh này nhá. Từ dịch chuyển về đây này. Xu hướng lúc này là xu hướng giảm. Giảm xong rồi chắc ở đây là một cây nến tin này. Đúng rồi, 20 giờ 30. Thì xu hướng tăng trước đó, xu hướng giảm trước đó nó lại bị chốc luôn. Thì sau tin giá chạy rất là mạnh này. Ở đây hoàn toàn là những cái pha phá đỉnh này anh em để ý nhá. Những cái pha phá đỉnh này thì hoàn toàn nó chỉ là những cái đáy này, này. Nó không có cái pha quét thanh khoản thì nó đều là thanh khoản nhá, đều là IM thôi. IM gần nhất là cái đáy này. Quét đáy này, phá đỉnh. Thì đây đỉnh này sẽ là đỉnh bot. Đây sẽ là cái đáy chốc. Xu hướng tăng. Đang trong một trạng thái xu hướng tăng nhé. Đây sẽ là cái IM gần nhất này. Đây là IM tiếp theo này. Đó, vì nó đã phá cái đỉnh này rồi nhưng mà nó chưa bot nhá. Thì thị trường nó tái thiết lập lại cái IM, giá quay lên này. Phá đỉnh này thì đây sẽ là đỉnh bot này. Đây sẽ là cái chốc dịch lên đây. Đoạn này toàn bộ là những cái nến rút dâu nhá. Đây, đoạn này mới bot được này. Đến cái nến này mới bot được anh em nhé.
đến đoạn này cái nến là 22:05 này, nó mới xác nhận bot vì nó là cái nến đóng nến ở trên toàn bộ những cái dâu kia. Thì cái đáy chốc thì sẽ là cái đáy này nhá. Đấy, anh em có thể thấy này, khi mà giá nó quay về những cái vùng bên dưới này thì có những cái nến, ví dụ cái nến 21:49 này là một cái nến là tín hiệu tăng mua lên. Đấy, đây là một tín hiệu mới cho anh em. Đánh lên thì anh em ăn 2L cũng ok mà. Chưa? Thì khi mà giá nó bot lên thì đây sẽ là cái đáy chốc của xuống tăng. Đây, lên cái đoạn này thì có thể thấy này, đây là cái EDM này. Và đây sẽ là cái pha boss. Ok, cứ thế thôi. Anh em cứ thế, anh em xác định mapping cấu trúc thị trường lúc này cứ follow thôi. Thì thực tế ở đây nó cũng là 22 giờ, 23 giờ. Cùng xem thêm một đoạn nữa nhé. Đây sẽ là bot tiếp này. Cũng đã gần hết ngày rồi đấy. Nếu mà anh em nào ngồi canh chạc thì từ sáng đến tối thì đến thời điểm này mình nghĩ này cũng là khá mệt rồi. Đó, thì đây là một cái mapping cấu trúc thị trường trong một ngày. Mình vừa làm trong một ngày của mình. Nếu mà mình chơi thì nó cũng sẽ có những cái mapping y như này thôi. Và lệnh thì nó cũng y như cái lệnh ở đây thôi. Đấy, mình vừa mapping và vừa set qua một số lệnh cho anh em xem thì nó cũng có khá là nhiều lệnh có thể ăn được. Nếu mà anh em kiên nhẫn và chơi theo đúng quy tắc kỷ luật. Ok, video này cũng khá dài rồi. Thì sau khi xem cái video này, nếu mà anh em nào mà vẫn còn thắc mắc và vẫn muốn mình làm thêm những cái video mapping cấu trúc thị trường như này để anh em hiểu hơn, hoặc là mapping vào cái khung giờ nào, khung thời gian nào, hoặc là loại hình, loại thị trường nào, loại tiền tệ nào, anh em cứ comment xuống dưới video nhé. Còn mình xin phép sẽ ngừng video tại đây. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.